mọi người, mình đang ở Chicago dự hội thảo ARA, là hội thảo lớn nhất trong ngành giáo dục ở Mỹ và cũng như là thu hút được rất nhiều học giả các nơi trên thế giới tham dự. Thì hôm nay mình vừa trình bày xong phiên mà mình có nghiên cứu cần trình bày. Thế do vậy là mình cảm thấy khá là thoải mái và mình muốn dành một chút thời gian sau hội thảo để làm một cái video nói với các bạn cái trải nghiệm để tham dự một hội thảo khoa học quốc tế như thế nào, làm sao bạn có thể tham dự, làm sao bạn có thể trình bày hội thảo và tham gia những hội thảo như thế này nó thực sự trông như thế nào và nó giúp gì cho sự nghiệp học tập hay là sự nghiệp trong lĩnh vực nghiên cứu học thuật của bạn. Nhưng trước hết, hội thảo khoa học thì như thế nào? Hội thảo khoa học theo quan điểm của mình ấy, là một cái sự kiện để mình gặp những người mà người ta có cùng cái sở thích, có cùng cái đề tài nghiên cứu, có cùng cái suy nghĩ giống như mình. Ví dụ như là hội thảo của mình là hội thảo về giáo dục, nhưng mà trong cái hội thảo giáo dục ấy, nó có rất nhiều nhánh nhỏ, ví dụ như là giáo dục phổ thông này, giáo dục đại học này, rồi là giáo dục quản lý giáo dục hay là giảng dạy ở trong giáo dục này, hay là tâm lý giáo dục, rồi là giáo dục thể thao chẳng hạn, có rất nhiều nhánh nhỏ trong ngành giáo dục. Thì mình đến những cái hội thảo như thế này để mình gặp những cái người mà người ta có cùng cái sở thích nghiên cứu giống như mình, người ta nói cùng cái chủ đề như mình và mình học hỏi được từ người ta. Mình đến những cái phiên hội thảo để mình nghe những cái nghiên cứu mới nhất, tại vì là hội thảo thường là nơi mà mọi người trao đổi những cái nghiên cứu mà vừa mới ra lò hoặc là đang trong cái quá trình hình thành và mọi người mong muốn trao đổi để có thể hoàn thiện nghiên cứu được tốt hơn. Thì đó là hội thảo. Thì ai là người tham gia hội thảo? Thì theo mình có 3 nhóm. Nhóm thứ nhất là những bạn mà tham dự thông thường, tức là những người mà không có nghiên cứu để thuyết trình, thế nhưng mà các bạn đến để nghe, để tham dự, để biết hội thảo như thế nào. Thì khi mình mới bắt đầu vào con đường nghiên cứu thì mình cũng chỉ là một người tham gia thôi. Mình đến lần đầu tiên là mình xem hội thảo là như thế nào, cái cách mọi người thuyết trình trong phiên hội thảo ra sao, có bao nhiêu loại hội thảo và mình cảm giác cái vibe của nó như thế nào, để lần sau mình hiểu là hội thảo là như thế đấy và mình tham gia tích cực hơn ở khía cạnh như thế nào. Thì đấy là nhóm đầu tiên, là nhóm những người tham gia. Cái nhóm thứ hai là những người mà tham gia thuyết trình, tức là nếu bạn muốn công trình khoa học của mình được giới thiệu, được có cơ hội được thuyết trình ở trong hội thảo thì bạn cần phải nộp proposal. Proposal là một cái đoạn viết ngắn, thường là khoảng từ 2 đến 4 trang, nói về công trình nghiên cứu của bạn, những cái bạn đã làm, những cái học thuyết, những cái cơ sở lý luận của bạn và cái kết quả bạn đã có. Như mình đã nói, không nhất thiết là phải là một nghiên cứu mà đã hoàn thiện, nhưng mà thường là nó đã có được những cái kết quả ban đầu rồi thì mình có thể để trong cái proposal, tức là cái đề xuất nghiên cứu ấy, mình nộp cho hội thảo. Thông thường ấy thì hội thảo họ thường để cái deadline nộp cái proposal khoảng 6 tháng trước khi tổ chức hội thảo. Chẳng hạn mình có hội thảo vào tháng 11 thì ngay bây giờ, tức là tháng 4, ban tổ chức hội thảo họ đã gửi cái thông báo là cổng nộp proposal đã mở và họ cho mình khoảng 1 tháng để mình viết, để mình hoàn thiện và mình nộp cái proposal, cái đề án của mình cho hội thảo. Và sau đó thì hội thảo họ sẽ có những hội đồng để họ review, họ xem xét cái bản nộp của mình xem là mình có phù hợp với hội thảo này không. Nếu mình phù hợp thì mình được nhận, còn nếu không thì mình sẽ bị từ chối và mình sẽ phải nộp ở lần khác và mình có cái sửa chữa nào đấy theo cái khuyến nghị của họ cho những lần sau. Thì đấy là cái con đường để bạn trở thành một người thuyết trình, hay còn gọi là presenter trong hội thảo. Thuyết trình thì cũng có nhiều kiểu. Kiểu thứ nhất là poster, tức là bạn đưa cái nghiên cứu của mình vào một cái trang rất là lớn, như kiểu cái poster áp phích ấy, và bạn sẽ dán ở lên trên tường và bạn sẽ đứng ở cạnh cái poster đấy. Cái năm đầu tiên mình đi thuyết trình, mình cũng thuyết trình poster với giáo sư của mình, và khi mà những cái người tham gia hội thảo họ đi qua đi lại, họ hỏi bạn về cái poster của bạn thì bạn sẽ trả lời hoặc là bạn sẽ thuyết trình thêm cái poster đấy. Thì cái việc nhận vào làm poster presentation thì khá là dễ và mình luôn luôn khuyến khích học trò của mình bắt đầu với poster presentation nếu mà các bạn chưa quen với hội thảo. Cái nhóm thứ hai là họ sẽ có round table. Round table dịch ra tiếng Việt có nghĩa là bàn tròn, và thực sự là nó là những cái hội bàn tròn ấy. Ở trong một cái khuôn viên hội thảo thì sẽ có những cái bàn tròn và mọi người sẽ ngồi quanh lại với nhau để nói về một cái chủ đề nào đấy. Cái thuyết trình ở trong bàn tròn này thường là những cái chủ đề mà nó rất là ngách ấy, tức là nó không quá là phổ biến để mọi người đến và nghe ở một cái không gian lớn, nhưng mà nó lại phù hợp để mọi người nghe trong nhóm nhỏ và trao đổi với nhau trong nhóm nhỏ. Loại thứ ba thì có lẽ là phổ biến hơn khi mà mọi người nghĩ về thuyết trình, đấy là thuyết trình paper presentation, tức là mỗi một cái paper, mỗi một cái bài nghiên cứu thì mỗi một người hoặc là một nhóm nghiên cứu họ sẽ có khoảng 10-15 phút được đứng ở trên bục
đứng ở trên sân khấu, rồi sau đó lại có những cái khán giả ở phía dưới ngồi nghe. Thì đấy là cái mô hình mà nó hơi khó hơn một chút. Tức là bạn phải nộp và những người review họ sẽ xem là cái đề tài này có đủ sức thu hút một cái đám đông lớn như vậy đến hay không. Rồi là trong một cái nhóm, cái buổi như vậy có khoảng 4 đến 5 cái papers, tức là 4 đến 5 cái bài nghiên cứu. Thì những cái nghiên cứu này nó có nói với nhau, có cái liên hệ ở đấy với nhau hay không. Tức là mình không muốn đến một cái phiên hội thảo mà mỗi một cái bài nghiên cứu lại về một cái chủ đề khác nhau hoàn toàn. Thế do vậy là bài nghiên cứu của bạn phải có sự khớp nhất định với những người mà nộp nghiên cứu cùng cái thời điểm, cùng cái hội thảo đó. Thế do vậy là cái paper presentation thì thường là khó vào hơn. Thì ngoài ra thì còn có một số cái hình thức khác, chẳng hạn như là bạn được mời để nói ở trong một cái panel, một trong cái nhóm về một cái chủ đề nào đấy chẳng hạn. Hay là nếu mà bạn là một học giả mà đã lão làng, là học giả mà đã có cái chuyên môn cao mà mọi người trông chờ để nghe nói, thì bạn sẽ có những cái hình thức hội thảo khác, ví dụ như là một cái sân khấu lớn và thậm chí livestream này, rồi là mọi người đến để nghe cái ý tưởng của bạn. Tức là có nhiều cái hình thức khác. Nhưng đối với học giả trẻ thì 3 hình thức ban đầu, tức là poster presentation, bạn nói về poster, round table, bàn tròn, và paper presentation, nói đơn lẻ từ nghiên cứu ở trên sân khấu, thì đấy chính là 3 cái kiểu mà thông dụng nhất cho học giả trẻ. Bên cạnh nhóm người tham gia, người thuyết trình thì còn có nhóm thứ 3, đấy là những người tổ chức. Những người tổ chức là những người mà họ tạo ra cái hội thảo này, tức là họ là người mà mở cổng để nộp hồ sơ, rồi là tìm xem những ai nằm trong hội đồng review hồ sơ, rồi là đặt khách sạn như thế nào này, rồi là cho mọi người check in vào hội thảo ra sao, từng phiên họp như thế nào. Thì đấy là những người tổ chức. Thì thường là bên tổ chức là một cái đơn vị nào đấy, ví dụ như một trường đại học nào đấy sẽ tổ chức luân phiên hàng năm sang một trường đại học khác chẳng hạn. Nhưng cũng có thể là một tổ chức nào đấy sẽ nhận trách nhiệm trong cả quá trình hàng năm tổ chức hội thảo. Thì trong cái quá trình này, một cái điều rất thú vị là thông thường ở những cái hội thảo, đặc biệt là hội thảo giáo dục như hội thảo của mình ấy, thì họ sẽ cho những cái vị trí tình nguyện viên. Thì ví dụ như là bạn là sinh viên này, bạn là nghiên cứu sinh mới này, thì mình nghĩ là bạn rất nên tham gia. Tức là mình sẽ tham gia vào sắp xếp hội thảo, tổ chức hội thảo, giúp mọi người check in. Qua đó thì mình hiểu nhiều hơn về hội thảo, và cũng như là biết được nhiều người mà ở những cái vị trí cao ở trong tổ chức, hoặc là vị trí cao ở trong giới học thuật, bởi vì họ là những cái người tổ chức. Một điểm lợi nữa của việc tình nguyện cho những hội thảo ấy là bạn có thể không phải trả chi phí tham gia hội thảo. Bởi vì khi mà bạn là người thuyết trình, là người tham gia bình thường, thì bạn sẽ phải trả một chi phí nhất định để tham gia hội thảo. Và khi mà bạn trả chi phí thì họ sẽ cho mình cái thẻ tên như thế này để biết rằng là bạn đã đăng ký và đã trả tiền. Thế nhưng mà nếu mà mình làm tình nguyện viên ấy, thì đôi khi họ sẽ cho mình được vào miễn phí. Mình có thể tham gia bất cứ những cái phiên nào miễn phí, và mình đổi lấy bằng cái sức lao động của mình. Thì mình thấy là cũng là một cái giải pháp tốt cho những bạn nào là sinh viên muốn tiết kiệm tiền, hoặc là mình muốn là chỉ đến để hiểu xem là hậu trường của hội thảo như thế nào. Nhưng mục đích tham gia hội thảo thực ra để làm gì? Thì mỗi một người họ có một cái mục đích khác nhau. Thế nhưng mà theo mình ấy, ở một khía cạnh của một học giả trẻ và đã từng là một sinh viên nghiên cứu sinh tham gia hội thảo, thì mình nghĩ là có 3 cái mục đích chính. Mục đích thứ nhất ấy là mình đến hội thảo để mình chia sẻ cái ý tưởng của mình. Mình thuyết trình cái nghiên cứu của mình, muốn chia sẻ là tôi đang có một cái này, đã nghiên cứu một thời gian rất là lâu và đã rất tâm huyết về cái chủ đề này. Do vậy là tôi muốn chia sẻ để nghe cái góp ý của mọi người. Tại vì là nếu mà các bạn làm ở trong lĩnh vực nghiên cứu như mình ấy, thì bạn cũng biết rằng là rất là khó để chia sẻ với những người thân trong gia đình của mình hay là bạn bè của mình nếu mà không ở trong ngành. Tại vì có những thứ mà nó rất là thú vị đối với một người làm nghiên cứu ấy, nhưng mà khi mình kể ra với những người bình thường ấy thì họ lại thấy là cái này có cái gì đâu mà coi, hoặc là nhàm chán, hoặc là khô khan chẳng hạn. Thế nhưng mà khi bạn đến hội thảo, bạn thuyết trình ý tưởng của mình ấy với những cái người mà họ cùng quan tâm chủ đề này, bạn sẽ thấy rằng là cái năng lượng rất là lớn, và người ta rất là thích nghe và thích góp ý cho bạn để cái nghiên cứu của bạn tốt hơn. Thì cái mục tiêu đầu tiên mình nghĩ rằng là đến hội thảo là để trao đổi ý tưởng này, để nói lên những cái thành quả nghiên cứu của mình. Đấy là thứ nhất. Cái thứ hai, đôi khi là thậm chí còn quan trọng hơn thứ nhất, đó là rất nhiều người đến hội thảo để network, để làm networking, để có cái sự kết nối, để biết những cái người mà có thể trước nay mình chỉ đọc tên của họ trong sách giáo khoa, mình chỉ đọc nghiên cứu của họ, mình trích dẫn tên họ của họ, nhưng mình chưa bao giờ gặp họ ngoài đời. Thì hội thảo chính là cái nơi để mình đến những cái phiên họp để mình gặp họ, mình bắt tay họ, mình nói chuyện với họ, và mình mở rộng cái network của mình ở trong giới học thuật,
Nếu mà các bạn cảm thấy ngại để làm quen với những người ở trong giới học thuật thì một cái điều mình có thể gợi ý đấy là bạn có thể đi cùng với giáo sư hướng dẫn hoặc là thầy cô của bạn mà người ta quen những cái người đó thì người ta giới thiệu thì nó sẽ dễ dàng hơn. Hoặc là bạn có thể tham gia những cái công tác tình nguyện như mình nói từ ban đầu, với những cái nhóm mà có những cái người mà bạn quan tâm thì bạn sẽ có cái cơ hội mà tự nhiên hơn để bạn tiếp xúc với họ. Một cái điều rất quan trọng ở trong cái vấn đề network là có rất nhiều người họ đến hội thảo là để họ tiếp thị bản thân, để tìm công việc. Tại vì cái giới học thuật nó rất là nhỏ nhưng mà có cái sự cạnh tranh rất là lớn, tức là ai muốn một vị trí, ví dụ như là giáo sư đại học này hay là vị trí nghiên cứu một tổ chức nào đấy, thì hầu như mọi người đều có bằng tiến sĩ hoặc có bằng chuyên môn cao nào đấy ở một cái lĩnh vực ngách nào đấy. Thế do vậy là cái độ cạnh tranh rất là cao. Do vậy ngay cả với mình những cái năm đầu mình ở trong cái quá trình tìm việc thì mình cũng đến hội thảo để mình gặp những cái người mà họ trong hội đồng tuyển dụng để mình hỏi chuyện thử xem là cái vị trí đấy có phù hợp với mình hay không. Họ gặp mình trực tiếp thì họ cảm thấy như thế nào. Đôi khi trao đổi qua điện thoại hay là qua email thì ai cũng có thể làm được, nhưng mà mình gặp trực tiếp thì nó có cái sự rõ ràng hơn. Ngoài ra bây giờ mình đã làm giáo sư đại học rồi thì mình đến hội thảo. Nếu mà mình có cái vị trí nào đấy ở trường thì mình cũng là cái nơi mình coi xem là ai là người phù hợp với cái vị trí này. Chẳng hạn như vừa rồi mình vừa tham gia một cái phiên hội thảo thì mình thấy có một ứng viên tiềm năng, để mình nói với họ là tôi thấy bạn rất là tiềm năng và bạn nên nộp hồ sơ vào cái vị trí này chúng tôi đang mở chẳng hạn. Thì đấy cũng là một cái mà mình thấy rằng là có rất nhiều người mà họ tuyển dụng họ sẽ đi ngấm để theo dõi những cái đối tượng tiềm năng và họ sẽ chú ý để mời người ta nộp hồ sơ, hoặc là người ta sẽ chú ý vào những cái người đấy khi mà họ xem hồ sơ nộp trên mạng. Có rất nhiều điểm lợi thế nếu mà bạn có thể network ở trong hội thảo. Mục đích thứ ba đến hội thảo là nhiều khi chỉ là have fun. Và đặc biệt là đối với mình ngày xưa mình đi hội thảo thì mình rất là kiểu như là rất áp lực tại vì là mình cảm thấy là mình phải thể hiện bản thân như thế nào. Thế nhưng mà gần đây khi mà mình đã có công việc ổn định rồi mình cũng có tiếng nói nhất định ở trong ngành nhỏ của mình rồi, thì mình đi hội thảo mình cảm thấy là mình như kiểu là một cái kỳ nghỉ để mình gặp gỡ lại bạn cũ của mình, chẳng hạn như là những cái người bạn của mình đã từng học thạc sĩ, học tiến sĩ với mình chẳng hạn, họ trở thành giáo sư đại học, hay là những cái người làm nghiên cứu cũng quan tâm về cái chủ đề học thuật, thì tất cả mọi người đều tụ tập ở những cái hội thảo như thế này. Thì cũng là cái cơ hội để mình gặp gỡ bạn bè của mình và mình thư giãn, mình nói chuyện, rồi mình đi ăn đi uống, mình xả vai, mình có cái thời gian thật sự thoải mái bên những cái người mà có thể là trong cái cuộc sống hàng ngày mà bạn bè bình thường thì không trao đổi vì họ rất là bận rộn, hoặc là họ thường trao đổi thì họ cũng chỉ thích nói về những chủ đề học thuật thôi Thì khi mà đi hội thảo thì cảm thấy là mình cũng được nói chuyện với họ, mình cũng được chơi với họ trong cái khung cảnh đấy, thì mình thấy rằng là đôi khi có rất nhiều ý tưởng nghiên cứu đến với mình từ những cái buổi nói chuyện bình thường như thế. Mình thực sự là rất là have fun, có rất nhiều niềm vui khi tham gia hội thảo ở cái vị trí của mình hiện tại so với ngày xưa. Sau gần 10 năm lăn lộn ở Mỹ và các nước khác, tham gia hàng chục hội thảo rồi, thì mình có một số cái tips nho nhỏ cho những bạn nào mà chưa quen với hội thảo. Cái tips thứ nhất là bạn phải biết rằng là hội thảo của mình ở cấp nào. Ví dụ như là có những hội thảo ở cấp trường chẳng hạn, hay là hội thảo ở cấp khu vực, hội thảo ở cấp quốc gia, hay hội thảo cấp quốc tế, thì tùy vào cái cấp độ đấy nó xác định là cái độ lớn của hội thảo như thế nào. Nếu mà bạn mới bắt đầu thì mình nên bắt đầu với những hội thảo nhỏ. Có những hội thảo mà cỡ quốc tế hoặc là quốc gia, nhưng mà ở cái đề tài ngách thì mọi người có thể tham gia hội thảo chỉ đến một khách sạn duy nhất, tức là ví dụ mình có thể ở trong khách sạn đấy này, rồi là những cái hội thảo nó ở tầng hầm hoặc là ở những cái tầng cao thì mình chỉ cần đến một cái khách sạn đấy thôi. Nhưng mà cái hội thảo lớn như ARA thì họ quá là lớn đến mức độ là một khách sạn nó không chứa được hết. Do vậy là có 4, 5, 6 cái khách sạn cùng tổ chức cái hội thảo này. Tức là mình sẽ đi những cái phiên họp là mình đi đến những cái khách sạn đấy. Tức là những cái khách sạn đấy nó cũng gần nhau thôi, nhưng mình sẽ phải tìm đường, rồi mình sẽ phải tìm chỗ, nó không hề dễ dàng. Do vậy điều đầu tiên là mình phải biết là cái quy mô hội thảo của mình như thế nào để mình có thể có sự chuẩn bị phù hợp. Điều thứ hai cũng liên quan đến thứ nhất, đấy là những cái hội thảo nhỏ tổ chức ở không gian hẹp thì mình có thể thoải mái đi lại dễ dàng. Nhưng mà khi mà bạn đi những hội thảo lớn mà phải di chuyển nhiều thì cái điều rất quan trọng là giày dép. Đặc biệt cho các bạn nữ, đấy là ngày xưa khi mình đi hội thảo thì cái việc ăn mặc nó rất là quan trọng. Tức là mọi người ăn mặc rất là sang trọng, rất là lịch sự, rất là kiểu formal. Hầu như phụ nữ thì ai cũng đi giày cao gót, đấy là ngành của mình nhá. Nhưng mà sau cái thời dịch bệnh thì mọi người ở nhà và cảm giác như là cái việc đi hội thảo sau dịch nó cũng thoải mái hơn. Tức là mọi người ăn mặc nó có vẻ như là casual, thông thường hơn, rồi giày dép không nhất thiết phải cao gót. Thì có thể bạn
đến xem thử cái buổi đầu tiên xem mọi người ăn mặc như thế nào. Hoặc là đôi khi ở trong cái thiệp mời hội thảo họ cũng nói rằng là cái yêu cầu mặc đồ như thế nào, lịch sự ra sao. Thì bản thân mình ấy thì mình thỉnh thoảng mình vẫn đi giày cao gót, nhưng mà cũng lúc khác thì mình cũng sẽ đi những đôi giày bệt, nhưng mà cái dáng của nó lịch sự một chút. Thì tại sao cái điều này nó là quan trọng đối với việc cái hội thảo lớn hay nhỏ? Bởi vì là nếu mà hội thảo lớn thì mình phải đi lại rất là nhiều. Nếu mình đi một cái đôi giày cao gót quá cao ấy, nó sẽ thực sự làm ảnh hưởng đến cái sức khỏe của mình, đến cái năng lượng của mình. Thì nhiều khi mình thấy có rất nhiều bạn nữ mà đến hội thảo là bỏ giày rồi là xoa bóp chân, hoặc là những bạn nhiều khi phải đi đôi giày thể thao rồi đến sảnh hội thảo rồi thay cao gót. Thì đấy cũng là một cái cách, nhưng mà theo mình nghĩ là mình nên đầu tư với những cái đôi giày mà cao gót nhưng mà nó không quá cao, nhưng mà nó đi thoải mái nhất, thì nó sẽ giúp cho bạn ở tất cả mọi hoàn cảnh, mình không phải mang theo quá nhiều thứ lích kích. Thứ ba, tham gia hội thảo có thể đòi hỏi rất nhiều chi phí, đặc biệt nếu mà cái địa điểm tổ chức hội thảo nó là một nơi khác hẳn cái nơi bạn sống, chẳng hạn như mình đang phải ở khách sạn chẳng hạn, rồi ăn uống phải ăn uống bên ngoài chứ mình không thể nấu được. Cái này cái chi phí như vậy nó đội lên bên cạnh cái chi phí mình phải nộp cho hội thảo. Thì khi mình còn là sinh viên, khi mình rất là nghèo ấy, thì mình thường là mình ở chung khách sạn với các bạn của mình. Ví dụ các bạn làm nghiên cứu sinh, mình sẽ đi hội thảo cùng với nhau, ví dụ đi tàu xe chia tiền, hay là ở khách sạn chia nhau, ví dụ một cái giường 3 đứa ngủ chẳng hạn, để mình chia 3 tiền. Thì đấy cũng là một cái cách. Ngoài ra thì ở mỗi trường, đặc biệt ở bên Mỹ, thì nhà trường có một cái khoản tiền gọi là học bổng nhỏ nhỏ để giúp cho nghiên cứu sinh hay là những bạn nào là sinh viên mà mong muốn làm nghiên cứu khoa học ấy, thì bạn sẽ có thể nộp cho nhà trường và nhà trường cho bạn một cái khoản nào đấy để có thể trừ bớt cái chi phí tham gia hội thảo. Thì ngày xưa mình cũng từng nộp rất là nhiều những cái đơn để xin tài trợ tham gia hội thảo, và nó giúp cho mình đi được rất nhiều hội thảo trong cuộc đời của mình, và mình cũng tiết kiệm được khá nhiều chi phí. Cuối cùng, một điều mình cảm thấy rất nhiều người gặp phải, trong đó có mình ấy, là khi mình tham gia những hội thảo như này, mình gặp rất nhiều người rồi mình thấy là ai thuyết trình cũng rất là hay, rất là tự tin, rồi mình cảm thấy bị ngợp á. Thì khi đấy cái hội chứng kẻ giả mạo ấy nó nổi lên, nên mình cảm thấy là mình chẳng là ai cả. Sớm muộn mọi người cũng nhận ra là mình chẳng là cái gì, rồi mình chỉ giả vờ thôi, rồi nghiên cứu của mình trông có vẻ hay đấy nhưng mà thực ra không có cái gì cả. Thì ngày xưa mình từng nghĩ rằng là chỉ có mình mới như thế. Nhưng mà sau này khi mình đã đi hàng chục hội thảo rồi, và mình có hướng dẫn sinh viên đi hội thảo, rồi mình trở thành những cái người trong cái vị trí lãnh đạo tổ chức hội thảo, thì mình thấy rằng là ai cũng có cái cảm giác như vậy. Và không chỉ các bạn còn là học sinh, sinh viên đâu nhé, giảng viên, giáo viên, giáo sư, những cái người mà chuyên gia trong lĩnh vực này, đôi khi họ cũng cảm thấy ngợp khi đi hội thảo, bởi vì là biển kiến thức là vô tận, mình chỉ là một con cái nhỏ thôi. Thế thì mình nghĩ rằng là một cái điều quan trọng nên biết rằng là ai cũng cảm thấy có một cái gì đấy hơi ngợp khi đi hội thảo. Thì mình cố gắng là mình khiêm tốn, mình trao đổi ý tưởng của mình, nhưng mình cũng không nên quá là dè dặt, quá là tự ti. Bởi vì là mọi người đến đây là để trao đổi ý tưởng, mọi người đến đây là để trò chuyện với nhau, để gắn kết, chứ không nhất thiết là cảm giác như là mình đang ở trường học và mọi người đánh giá mình. Thì mình nghĩ rằng là nếu mình có một cái tư duy cởi mở, tư duy tự tin, tư duy bớt áp lực hơn khi mình đi hội thảo ấy, thì mình sẽ cảm thấy thích hội thảo hơn. Bởi vì như mình nói từ ban đầu ấy, đi hội thảo thì gặp những người mà có chung sở thích với mình. Đấy. Mình hy vọng là cái video này giúp cho các bạn có phần nào hiểu được về hội thảo nghiên cứu khoa học, và đặc biệt là hội thảo nghiên cứu khoa học quốc tế. Bản thân mình cũng chưa thấy có nhiều video về chủ đề này, và đặc biệt là tiếng Việt. Mình luôn luôn hy vọng là những bạn trẻ, người Việt, những học giả trẻ có thể đi xa hơn, đưa nghiên cứu của mình đến tầm quốc tế. Và mình rất là mong một ngày nào đấy gặp được các bạn ở trong những hội thảo khoa học về giáo dục. Xin chào mọi người và hẹn gặp lại. Bye!